Mẹ chồng muốn bám víu đại gia tuổi xế chiều, ông trùm trong nhóm mai mối. Thế mà đòi mượn tớ 20 vạn để làm phẫu thuật vá màng trinh. Tớ không đồng ý. Bà Lý liền lật bàn cái rầm, sau đó tớ phát hiện đám đại gia trong nhóm toàn lừa đảo, nên lén giúp bà thoát nhóm chat. Nhưng bà lại thù tớ ra mặt, thầy thuốc trừ cỏ vào cơm tớ, rồi cướp hết tài sản của tớ. Cuối cùng tớ cấp cứu không qua, ra đi trong bệnh viện. Mở mắt lần nữa, tớ sống lại đúng ngày mẹ chồng đến mượn tiền. Mẹ chồng hí hửng chạy tới tìm tớ. Như Yên ơi, mẹ mới quen một ông cụ siêu đáng tin. Người ta là chủ tịch công ty niêm yết đây. Tài sản cả chục tỷ lận. Tớ giả vờ ngạc nhiên. Thật hả mẹ? Một đại gia độc thân kim cương luôn. Độc thân hay không không quan trọng. Quan trọng là ông ấy phong độ lắm. Trong nhóm phát bao lì xì mấy lần rồi. Cướp dễ ơi là dễ. Được bao nhiêu tiền rồi à? Mẹ chồng khoe khoang đắc ý. Cướp được hơn 600 rồi. Hễ mẹ ăn like, ông cụ này lại phát lì xì. Mà chỉ phát một cái. Chỉ mình mẹ cướp được thôi. Nhìn bà diễn sâu thế. Tớ buồn nôn muốn xỉu. Nhưng mặt vẫn cười tươi. Ông ấy chắc mê mẹ lắm luôn. Hào phóng thế này. Mẹ đúng là có phúc lớn. Đúng chứ, với lại ông ấy rủ mẹ đi du lịch Tây Nam. Con nói xem mẹ có nên đi không? Tớ cố nhịn cười. Thầm cười lạnh trong bụng. Tây Nam đẹp lắm mẹ ạ. Còn gần miền Bắc nữa. Nhưng ngoài mặt thì thật thà, đi chứ mẹ. Mẹ trẻ đẹp thế này. Chả làm mấy ông già đó mê mẩn luôn ấy chứ. Mẹ chồng bị tớ nịnh cho sướng rơn. Gật đầu lia lịa, Như Yên nói chuyện ngọt quá. Nhưng mà ông cụ này chắc không để ý mẹ còn trong trắng hay không đâu nhỉ. Tớ vội ngắt lời. Ôi mẹ ơi, dù ông ấy gặp đủ loại phụ nữ, nhưng chắc chắn chưa thấy ai như mẹ, 60 tuổi mà còn trong trắng. Ông ấy sẽ trân trọng mẹ lắm. Mẹ chồng gật gù tâm đắc. Con nói đúng ghê. Phụ nữ đúng là hiểu nhau. Nhưng mẹ không có đủ tiền. Tớ vội dỗ ngọt. Mẹ ơi, dù có phải vay nặng lãi, con cũng giúp mẹ tọa nguyện. Mẹ chồng cười tê tét. Tốt, tốt lắm. Vậy mẹ đi chuẩn bị đây. Mẹ chồng vội gọi điện cho bạn thân, nhờ đặt một bệnh viện thẩm mỹ đen tối không giấy phép. Như Yên, chị em mẹ đặt xong rồi. Giờ đi ngay nhé. Chẳng mấy chốc, tớ lái xe chở mẹ chồng tới cái bệnh viện đen tối đó. Bệnh viện này nằm lọt thỏm trong con hẻm vắng ở ngoại ông. Cửa nát như vừa bị bão quét qua. Mẹ chồng xuống xe, nhăn mặt ngay lập tức. Như Yên, chỗ này tin được không? Sao trông rách nát thế? Mẹ đừng lo. Chị em mẹ mà hại mẹ sao nổi. Nghe nói đây toàn bác sĩ xịn. Dân giàu đổ xô tới đây. Nghe tớ thuyết phục. Mẹ chồng bán tín bán nghi bước vào. Vừa vào cửa, mùi thuốc khử trùng nồng nặc xộc thẳng vào mũi. Quầy lễ tân có một bà trung niên mặc áo blue. Cười giả là kiểu nghề nghiệp. Chào chị tới làm phẫu thuật hả? Tớ gật đầu. Đúng rồi, đây là mẹ tớ. Muốn làm phẫu thuật vá màng trinh. Nghe xong, bà kia mắt sáng rực. Ôi cô ơi, cô trẻ quá chừng. Phẫu thuật này bọn tôi làm nhiều lắm. Bảo đảm hiệu quả thấy liền. Mẹ chồng bị khen đến lâng lâng. Nghi ngờ trong lòng tàn bớt. Thật không? Phẫu thuật lâu không? Có đau lắm không? Bà kia nhẹ nhàng đáp. Cô yên tâm đi. Chỉ nửa tiếng là xong. Nghỉ chút là đi được luôn. Chẳng đau tí nào. Mẹ chồng nghe xong, gật gù hài lòng. Vậy được, bắt đầu nhanh đi. Bà kia đưa ngay hợp đồng cho mẹ chồng. Mẹ tớ chẳng thèm đọc, ký cái xét. Trong lúc mẹ ký, tớ đi nộp tiền phẫu thuật. Chỉ có 600.000 thôi. Rẻ bèo luôn. Phẫu thuật bắt đầu nhanh chóng. Trong phòng phẫu thuật, tiếng máy móc va chạm kêu liên hồi. Nhưng lòng tớ chẳng chút dao động. Chưa tới nửa tiếng, mẹ chồng được đẩy ra. Mặt trắng bệch như nằm đó 3 ngày. Bà yếu ớt mở mắt. Giọng run run, Như Yên. Sao mẹ thấy hơi lạ lạ? Tớ giả vờ lo lắng hỏi.
Mẹ sao thế? Đau chỗ nào à? Mẹ đau rồi lắm luôn. Hình như có gì chảy ra nữa. Tớ làm bộ ngạc nhiên. Ôi trời! Mẹ đừng lo. Phẫu thuật nào chả đau, chả ra chút máu. Lát là hết thôi. Mẹ trông ngờ ngợ gật đầu. Phẫu thuật này không giống mẹ tưởng. Tớ cười dỗ dành. Mẹ đừng nghĩ nhiều. Mới làm xong thì khó chịu tí là bình thường. Vài ngày nữa mẹ sẽ thấy đáng lắm. Mẹ chồng miễn cưỡng cười. Không nói thêm gì. Nghỉ một lát rồi về nhà với tớ. Sáng hôm sau, tớ thấy mẹ chồng đi lại hơi khập khiễng. Nhét cho bà vài viên thuốc giảm đau. Mẹ ơi, đi thôi. Kẻo trễ máy bay. Trên đường ra sân bay, bà cứ khoe ông chủ tịch giàu cỡ nào. Đối xử với bà tốt ra sao. Người ta bảo, cưới xong, sẽ mua cho mẹ biệt thự. Còn thuê cả giúp việc. Đến lúc đó, mẹ đón con qua. Dọn nhà giúp mẹ. Tôi cố nén buồn nôn. Cười hùa theo. Mẹ đúng là mẹ chồng tuyệt vời. Con chắc kiếp trước tích đức nhiều lắm. Mẹ chồng vừa soi gương, vừa ra lệnh. Như Yên, con không định vay tín dụng sao? Thì vay luôn 50 vạn đi. Mẹ mua vài bộ đồ. Chọn thêm mấy cái túi. Con biết đấy. Giao thiệp với đại gia. Phải đầu tư bản thân chút. Dạ yên tâm mẹ. Đợi ngân hàng duyệt. Con đưa mẹ ngay. Con còn 2 triệu đây. Mẹ cầm tạm. Bà vội giật lấy tiền. Giọng kiểu bố thí. Thôi, thấy con ngoan thế này. Sau này cần quản gia. Con qua thử việc nhé. Tới sân bay. Mẹ chồng như con công xuề đuôi. Như sắp dự tiệc hào môn thật. Mẹ chồng vinh váo hỏi tớ. Như Yên, mẹ ăn mặc thế này ổn không? Tớ nén cười lạnh trong lòng. Gật đầu chân thành. Mẹ ơi, bộ này phối với ông cụ dư sức luôn. Mẹ chồng cười đắc ý. Như Yên đúng là biết nịnh. Đợi mẹ vào hào môn là ngày tốt của cả nhà mình. Tớ mỉm cười. Chẳng nói gì thêm. Đời nào có chuyện ngon ăn thế chứ. Loa phát thanh vang lên tiếng gọi lên máy bay. Mẹ chồng hí hửng xách vali. Bước về phía cửa an ninh. Đi được nửa đường, bà đột nhiên quay lại vẫy tay với tớ. Như Yên, đừng quên gửi tiền qua nha. Mẹ tới nơi sẽ liên lạc với con. Tớ cười tươi gật đầu. Nhìn bóng bà khuất dần sau cửa an ninh. Đến khi chẳng còn thấy đâu nữa, tớ mới từ từ tắt nụ cười. Mẹ đi đường bình an nha. 2 ngày sau, tớ gom hết đồ đạc của mẹ chồng lại. Định mang đi vứt thì chuông cửa bỗng reo lên. Tớ giật mình cứng người. Không dám lên tiếng. Giả vờ như nhà không có ai, rồi nhẹ nhàng bước tới cửa. Nhìn qua mắt mèo xem bên ngoài. Hóa ra là chị dâu lớn lâu lắm không gặp. Tớ thở phào nhẹ nhõm, mở cửa, nặn ra một nụ cười. Chị, sao chị tới vậy? Chị dâu lớn hớt hải bước vào. Nhìn tớ chằm chằm. Mẹ đâu rồi? Giờ liên lạc không được luôn. Còn em thì sống vui vẻ ghê ha. Ban ngày mà còn ngủ. Tớ cố giữ bình tĩnh đáp. Mẹ đi gặp ông đại gia rồi. Em sợ lắm. Không dám cản mẹ. Chị dâu lớn nhíu mày. Mẹ tuy hơi khó tính, nhưng dù sao cũng là trưởng bối. Em không lo chút nào sao? Tớ né nỗi hoảng loạn trong lòng. Chị ơi, em lo thì được gì đâu. Mẹ khôn ngoan thế. Chắc chắn không sao đâu mà. Hy vọng vậy, chứ chị còn tưởng em giấu mẹ đi đâu mất. Tim tớ đập thình thịch. Cố bình tĩnh đáp chị. Em thương mẹ còn không hết. Sao dám giấu mẹ chứ? Chị dâu lớn nhìn tớ kiểu cười mà không cười. Không nói thêm gì, không khí bỗng dưng ngượng ngùng. Tớ đánh trống lảng, chị ơi. Chị có biết mẹ từng vào mấy nhóm mai mối không? Biết chứ, chính chị mời mẹ vào mà. Tớ sững sờ, Chị mà cũng chơi mấy nhóm đó á?
Lần này mẹ đi Vân Nam gặp ông cụ trong nhóm đấy. Chị cũng trong nhóm. Chẳng nghe ai nói đi Vân Nam cả. Tớ vội lấy điện thoại bảo, chị hỏi trong nhóm ngay đi. Ai đã lôi mẹ đi thế này? Chị là mẹ lạc mất rồi. Còn qua đây trách em làm gì? Chị dâu lớn hoảng hốt ngay. Vội lôi điện thoại ra gọi khắp nơi. Nhưng ai cũng bảo không biết. Rồi điện thoại bỗng reo lên. Tớ giật mình run bần bật.